Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Hot Sector được thực hiện bởi công ty chứng khoán VNSF Việt Nam. Tôi là Diệu Ái, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Năm 2024, kinh tế đã ghi nhận mức tăng trưởng GDP trên 7%, là cải thiện mạnh so với mức 5,5% của năm 2023. Bên cạnh sự phục hồi của nhiều ngành nghề thuộc lĩnh vực xuất khẩu, thì nỗ lực giải ngân của chính phủ cũng là một trong những động lực thúc đẩy ấn tượng trong mức tăng trưởng khả quan này. Và để cập nhật tình hình giải ngân đầu tư công trong thời gian qua cũng như những triển vọng trong thời gian sắp tới, chúng ta sẽ cùng chào đón anh Phạm Bình Phương, chuyên viên phân tích cấp cao công ty chứng khoán VNSF Việt Nam đến với chủ đề ngành xây dựng trong video ngày hôm nay. Xin chào anh Phương. Chào Diệu Ái, chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, chủ đề ngày hôm nay của chúng ta sẽ là ngành xây dựng trụ cột của tăng trưởng. Và chào anh Phương, như vậy đã kết thúc năm dương lịch năm 2024. Anh có thể cập nhật qua tình hình giải ngân đầu tư công trong năm qua được không ạ? Cảm ơn Ái. Đầu tiên thì mình cập nhật qua một chút về cái tình hình giải ngân đầu tư công. Thì kết thúc tháng 12 dương lịch á, thì theo số liệu mới nhất của Bộ Tài chính, giải ngân đầu tư công đã đạt trên 529.632 tỷ đồng, đạt 77,55% kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ giao. Con số này thấp hơn số 81,87% của cùng kỳ năm 2023. Tuy nhiên khi mà xét ở từng cái khu vực á, thì ở đây cái khu vực mà ở các bộ ngành trực thuộc trung ương á, đã có con số giải ngân lên đến 72%, con số này cao hơn mức 70% của cùng kỳ năm 2023. Trong khi đó thì cái vốn của ngân sách địa phương á, thì hiện tại mới chỉ đạt có 80% so với lại cùng kỳ là đã đạt đến 94%. Như vậy thì qua những cái nỗ lực thúc đẩy đầu tư công của Thủ tướng Chính phủ trong 2 tháng, đặc biệt là giai đoạn 2 tháng cuối năm á, thì cái tốc độ giải ngân đầu tư công đã có những sự cải thiện rất là đáng kể. Và như vậy thì để mà đạt được cái kế hoạch mà khoảng 95% cái kế hoạch mà được giao á, thì cái con số còn phải giải ngân hơn đến đâu đó khoảng tầm đến gần 15% trong cái tháng cuối cùng của năm ngân sách. Dạ vâng, cảm ơn câu trả lời của anh Phương. Nếu như vậy thì trong những tháng cuối năm, với sự nỗ lực của chính phủ thì giải ngân đầu tư công đã có sự tích cực hơn, và hy vọng trong những tháng cuối cùng của năm ngân sách, đầu tư công sẽ đạt kế hoạch như anh Phương đã đề ra. Vậy thì về triển vọng tương lai, liệu như ngành đầu tư công có những tiếp tục triển vọng như vậy không ạ? Thì chắc Ái và quý nhà đầu tư cũng biết là trong những năm gần đây á, khi mà các báo cáo nói về ngành đầu tư công á, các công ty hướng đến một cái giai đoạn mà khoảng tầm năm 25 năm 2026, và một trong những câu chuyện lớn của đó là cảng hàng không sân bay Long Thành, thì họ sẽ hoàn thành vào giai đoạn cuối năm 2025 hoặc là kéo dài có thể là đầu năm 2026. Có lẽ là mọi người cũng thắc mắc rằng nếu mà cái hết giai đoạn này thì tiếp tục sẽ là như thế nào. Thì cái mục tiêu của chính phủ sẽ tiếp tục đẩy mạnh giải ngân đầu tư công cho cái giai đoạn tiếp theo đó. Cụ thể là cả nước hiện nay đang có 1.000 km đường cao tốc, và tới năm 2025 cái mốc của mình là thêm 1.000 km cao tốc nữa, và đến năm 2030 dự kiến sẽ có tổng cộng khoảng 5.000 km đường cao tốc. Tức là cái giai đoạn cái số km đường cao tốc mà dự kiến sẽ xây dựng trong giai đoạn từ 2025 cho tới 2030 đâu đó khoảng tầm 3.000 km. Đây là một cái khối lượng có thể nói là nó cũng rất là ấn tượng so với lại những cái mà đã làm được. Chúng ta cũng thấy là cái giai đoạn mà vừa qua thì các tuyến cao tốc họ đi từ cao tốc Bắc Nam men theo cái trục đường ven biển. Cái giai đoạn tiếp theo sau sẽ hướng đến giải ngân và xây dựng những cái đường cao tốc kết nối khu phía Tây, tức là cái khu vực Tây Nguyên thì sẽ kết nối với khu vực Tây Nguyên. Và những cái dự án mà nổi bật thì bao gồm có các dự án như Hữu Nghị Lạng Sơn, rồi Buôn Ma Thuột Khánh Hòa, Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng, rồi Hà Tiên Rạch Giá. Đó là những cái dự án đường cao tốc mà trong bảng này nó là những dự án lớn nhất. Và tổng các cái dự án mà đã được thông qua đạt tổng giá trị đầu tư đạt khoảng 223.000 tỷ đồng, và tổng chiều dài là khoảng 1.800 km. Tiếp theo cái dự án cao tốc đường bộ thì có một cái dự án rất là nổi bật trong cái năm nay, đó là dự án đường sắt cao tốc. Thì vừa qua thì Quốc hội cũng đã thông qua cái chủ trương làm cái dự án này. Về quy mô của dự án thì đây là một dự án có chiều dài là 1.541 km nối từ Bắc đến Nam, và tổng mức đầu tư lên đến 67,3 tỷ USD và triển khai theo hình thức đầu tư công.
Thời gian triển khai thì sẽ từ năm 2027 và ở hai đoạn ưu tiên đầu tiên đó là giai đoạn Hà Nội tới Vinh và Nha Trang đến thành phố Hồ Chí Minh. Nếu xong hai đoạn này thì cái tiếp tục đầu tư sẽ là năm 2028 đến 2029 sẽ dự kiến khởi công các đoạn còn lại để nối hai tuyến này. Thì đây là một cái dự án cũng rất là lớn, do đó nên mọi người cũng có thể có một chút gì đó mình lăn tăn về cái tính khả thi của dự án. Thì trước mắt thì ở đây để chuẩn bị cho cái dự án thì chính phủ cũng đang có một cái chuẩn bị đầu tiên, đó là bước chuẩn bị về nguồn nhân lực. Gần đây thì tổng công ty đường sắt đã dự kiến rằng để mà thực hiện cái này sẽ cần đến khoảng 14.000 nhân lực. Vì vậy nên đã có những cái tổ chức cho những cái nhân lực đi đào tạo ở các nước phát triển, ví dụ như Nhật, Trung Quốc, rồi một số nước ở châu Âu. Dạ vâng, vậy thì điểm tựa nào cho việc duy trì hoạt động giải ngân đầu tư công? Em mời anh Phương có thể chia sẻ cho em cùng quý nhà đầu tư nhé. Thì một trong những vấn đề đầu tiên mà khi mình nói đó là tiền đâu, đó là ngân sách có đủ đáp ứng cho những cái mức giải ngân lớn như vậy hay không. Hiện tại thì cái tỷ lệ nợ công của Việt Nam á, ở giai đoạn cuối năm 2023 đã đâu đó tầm khoảng 36,7% GDP, và cái tỷ lệ này thấp hơn mục tiêu của Quốc hội đề ra là khoảng 50% GDP. Thì thực ra nếu mà mình có theo dõi thì các cái tỷ lệ này ở các nước phát triển họ cao hơn cái con số này rất là nhiều, từ 60, 70, thậm chí hơn 100% luôn. Do đó nên chúng ta có thể thấy rằng cái dư địa cho chính phủ vay nợ cũng khá là nhiều. Cái vấn đề thứ hai đó là tình hình chi tiêu ngân sách nhà nước. Thì ngân sách nhà nước trong thời gian vừa qua đã có những cái cải thiện rất là đáng ghi nhận. Cụ thể là từ giai đoạn năm 2018 là Việt Nam đã không còn thâm hụt ngân sách và đã thặng dư trở lại. Và sau đó thì cái giai đoạn mà dịch Covid á, thì chính phủ buộc phải chi tiêu rất là nhiều để nhập vaccine này nọ, thì dẫn đến việc hai năm 2020 và 2021 là chúng ta bị thâm hụt. Và tuy nhiên ngay sau đó năm 2022 thì cái đà thặng dư ngân sách đã trở lại, và đó là một điểm tựa rất là quan trọng cho cái câu chuyện về tiền đâu để giải ngân cho các dự án này. Cái vấn đề thứ hai nữa là không chỉ cái nguồn vốn từ ngân sách nhà nước, người ta còn có thể chính phủ còn muốn huy động thêm nguồn vốn từ khối tư nhân. Thì trước đây có một cái luật về đầu tư hình thức hợp tác công tư, tức là công và tư hợp tác với nhau để cùng làm một cái dự án rồi sau đó khai thác rồi bàn giao trở lại, ví dụ như những cái dự án BOT chẳng hạn. Thì có một cái giai đoạn rằng cái luật đầu tư công này, hợp tác công tư này, nó có nhiều cái khuyết điểm và đã xuất hiện nhiều cái vấn đề gọi là gây thất thoát tài sản nhà nước. Do đó nên cái việc hợp tác công tư 3B này đã dừng lại vào khoảng có lẽ năm 2018 2019 gì đó. Thì các cái dự án đã bị kẹt lại rất là nhiều, và các doanh nghiệp theo các dự án này cũng khá là điêu đứng. Vừa qua thì Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đã trình cái luật sửa đổi về cái hợp tác công tư này và cũng đã được Quốc hội thông qua. Một số điểm đáng chú ý như ở đây là gỡ vướng cho các dự án của BOT và BT chuyển tiếp. Rồi nguồn vốn thanh toán sẽ bao gồm với cơ chế bồi thường và chia sẻ rủi ro. Rồi đưa các hợp đồng BT và áp dụng hợp đồng BOT nâng cấp các công trình hiện hữu và điều chỉnh tỷ lệ nhà nước tham gia vào các dự án này. Thì nhìn chung đây là những cái quy định đối với từng trường hợp cụ thể, thì sẽ có những cái case cụ thể để mình trao đổi có thể hiểu rõ hơn. Thì một trong những cái ví dụ là trước đây là một cái dự án BOT hay là BOT mà có cái vấn đề gì đó mà bị người dân họ phản đối hay gì đó, thì chưa có một cái khung pháp lý để xử lý cái dự án đó. Và bây giờ hiện tại thì cái luật mới họ đưa ra những cái rút ra được từ những cái khuyết điểm trước đó, thì họ đưa ra được những cái hướng để xử lý và có thể giúp cho huy động được nguồn vốn từ tư nhân trong giai đoạn sắp tới. Vâng, chúng ta đã đi qua những triển vọng của ngành xây dựng. Vậy thì về góc độ rủi ro thì anh Phương có thể chia sẻ giúp em cũng như quý nhà đầu tư rủi ro của ngành mà chúng ta có thể quan tâm được không ạ? Về ngành xây dựng và đầu tư công á, thì một trong những cái rủi ro lớn nhất có thể nói là đó là rủi ro chậm tiến độ. Chậm tiến độ này có thể thấy đầu tiên là pháp lý của dự án. Pháp lý dự án có lúc duyệt rồi, cái việc mà phân bổ nguồn vốn, rồi bàn giao mặt bằng của người dân, rồi
Ban đầu một số cái như chi phí đầu tư nữa, ban đầu họ đưa cụ thể như cái metro số 1 vừa rồi ở Bến Thành Suối Tiên á, mọi người cũng thấy rằng cái việc mà đội vốn đầu tư liên tục nhiều năm và để có một cái cơ chế mà để duyệt cái vốn đó là mất thời gian rất nhiều, cho nên cái việc chậm tiến độ là anh nhớ không lầm là cái metro số 1 thì dự kiến là 2020 mà cũng mới chỉ vận hành vào cuối năm 2024 vừa rồi thôi. Cái rủi ro thứ hai đó là rủi ro về mặt thị trường và kỹ thuật. Đó là về mặt thị trường á, thì biến động giá nguyên vật liệu đây cũng là một cái trăn trở, một cái câu chuyện cho cái việc mà chậm giải ngân đầu tư công trong năm 2024 này. Bởi giá nguyên vật liệu khi mà càng nhiều dự án thì giá nguyên vật liệu càng hút và nó lại càng lên giá. Lên giá thì cái biến động giá nguyên vật liệu này dẫn đến cái việc mà quyết toán rất là khó và doanh nghiệp cũng không có dám mạo hiểm mà đi đầu tư trước các cái chủ trương của chính phủ. Cái thứ hai là rủi ro về mặt năng lực, về mặt năng lực về thiết kế kỹ thuật. Thì ở đây cũng khá là thường thấy ở các dự án của Việt Nam. Thì ban đầu họ đưa ra một cái kế hoạch là như vậy, nhưng mà khi mà gặp các cái yếu tố như độ lún của đất hay là những yếu tố về mặt kỹ thuật á, thì họ lại nó không đúng như vậy và phải điều chỉnh các cái thiết kế. Và câu chuyện này nó cũng gắn liền với câu chuyện là nhà thầu thi công thiếu năng lực. Dạ vâng. Và chúng ta đã có kết quả của hầu hết các doanh nghiệp trong ngành xây dựng. Vậy thì năm 2024 các doanh nghiệp trong ngành có kết quả kinh doanh ra sao? Và theo em có nghiên cứu thì có vẻ năm 2024 không phải là một năm tích cực của các doanh nghiệp trong ngành xây dựng. Và theo anh Phương, vì sao đa số các cổ phiếu trong ngành xây dựng lại giảm và có kết quả không được khả quan trong năm 2024? Vậy thì mời anh Phương có thể đi vào chi tiết cũng như phân tích cái vấn đề này giúp em nhé. Chắc là cái em nói là cái không tích cực của các doanh nghiệp xây lắp á, là đó biến động giá đúng không? Chứ theo cái thống kê của anh thấy rằng hiện tại thì chưa có kết quả kinh doanh cả năm 2024. Nhưng mà 9 tháng á, thì những cái số liệu mà đưa ra ở đây thì khá là ấn tượng đó. Cụ thể như các doanh nghiệp ở trên niêm yết ở trên HSX và HNX đó thì đã có ghi nhận mức tăng trưởng 18,3% về mặt doanh thu, và về mặt lợi nhuận sau thuế họ tăng trưởng còn ấn tượng hơn, đó là 84,6% về mặt lợi nhuận sau thuế trong 9 tháng đầu năm. Mức tăng trưởng này nó đến từ chủ yếu nó đến từ cái hoạt động kinh doanh chính, mình thể hiện ở cái lãi gộp của doanh nghiệp, tức là doanh thu trừ giá bán của hoạt động kinh doanh chính. Thì riêng cái lãi gộp này không thì cũng đã ghi nhận mức 37,3% trong 9 tháng đầu năm. Đứng đầu về mặt lợi nhuận sau thuế của các doanh nghiệp đó là VCG, khi doanh nghiệp trong 9 tháng đầu năm ghi nhận đến hơn 641 tỷ đồng lợi nhuận sau thuế, và cũng mức tăng trưởng rất là ấn tượng, đó là 176,5% trong 9 tháng đầu năm. Thì tiếp theo đó là chúng ta có thể thấy những cái tên, đây là về mặt lợi nhuận sau thuế từ cao tới thấp. Dưới VCG đó là HHV, CAI, CTD, rồi FCN, DPG là của Đạt Phương, L18 là của Lycosi 18 và LCG Lizen. Rồi một số doanh nghiệp khác như là THG đó là xây dựng Tiền Giang và CTI là Cường Thuận Edico. Và phần còn lại các ngành xây dựng rất là nhiều, nên tóm lại trong phần còn lại thì cũng ghi nhận mức tăng trưởng khá, đó là rất là ấn tượng với 44,8% về một lợi nhuận sau thuế các doanh nghiệp còn lại. Còn về như một câu hỏi rất là quan trọng mà chắc nhà đầu tư và ai cũng rất là quan tâm, bởi lẽ có tốt đi nữa thì giá không tăng thì nó cũng không mang lại hiệu quả cho cái việc đầu tư. Cổ phiếu tăng cũng như giảm theo anh thấy thì có rất là nhiều lý do, có rất là nhiều góc độ để tiếp cận cái câu chuyện đó. Nhưng ở góc độ về mặt anh tiếp cận về mặt kết quả kinh doanh và định giá thì có vẻ như các cổ phiếu đầu tư công trong năm đã được thị trường định giá theo cái kỳ vọng của năm 2022, khi mà các hoạt động đầu tư công bắt đầu được kích thích, và bước sang năm 2023 các cổ phiếu này tiếp tục với cái câu chuyện định giá về triển vọng. Tới năm 2024 thì khởi đầu năm chúng ta có thể thấy rằng ở trên cái hình số 6 này, đây là một cái PE của một số cái cổ phiếu ngành xây dựng. Có thể thấy rằng các cổ phiếu ngành xây dựng có mức P/E là trên 20 lần. Như LCG của cổ phiếu của công ty Lizen có mức 21,8, CAI 30,8, VCG công ty đầu ngành có mức P/E đến 33,9 lần. Trong năm và với cái mức biến động giá của
biến động giảm giá của năm 2024 á, thì các cái cổ phiếu này đã trở về cái mức P/E đâu đó khoảng tầm, ở đây cứ nói đâu đó tầm quanh dưới 15 lần và quanh 10 lần đi. Trong khi đó thì một cái cổ phiếu của DBG của công ty Đạt Phương á, thì khởi đầu năm 2024 với mức định giá P/E là 12,1 lần, thì cổ phiếu này lại có mức tăng giá ở trong năm 2024 vừa qua. Ở đây thống kê tới tháng 11 là cổ phiếu Đạt Phương đã có mức tăng giá khoảng tầm trên 40%. Ở đây cái hình số năm này á, có thể thấy rằng cái cao nhất là cổ phiếu Đạt Phương có mức ghi nhận mức tăng giá cao hơn cả VN Index. Như vậy thì theo trả lời câu quái là theo anh là do biến động không thuận lợi của cổ phiếu xây lắp trong năm nay á, là do trong những năm vừa qua cái thị trường đã định giá cái kỳ vọng này rồi, và hiện tại thì họ đang chờ đợi cái kỳ vọng chuyển thành cái lợi nhuận thực. Và khi mà trong giai đoạn này thì có những cái cơ hội đầu tư khác và dòng tiền đã chuyển từ nhóm đầu tư xây lắp đầu tư công sang những cái nhóm cổ phiếu khác, ví dụ như công nghệ với câu chuyện rất là nổi bật của năm 2024. Vì do đó nên cái việc về điều chỉnh giảm giá của nhóm cổ phiếu này có lẽ là đó là yếu tố theo là quan trọng. Vâng, cảm ơn câu trả lời của anh Phương. Vậy thì sau khi đã đi qua những triển vọng của ngành xây dựng cũng như những rủi ro của ngành, vậy thì có khách hàng cá nhân có khuyến nghị gì đối với những cổ phiếu của ngành xây dựng vậy ạ? Cảm ơn Ái. Thì qua những cái thông tin mà mình vừa mới trao đổi á, thì có khách hàng cá nhân tại thời điểm hiện tại đưa ra khuyến nghị cho 3 cổ phiếu. Đầu tiên là VCG của Tổng công ty Xây dựng Việt Nam, với khuyến nghị là mua, mức giá mục tiêu là 23.300, tỷ lệ tăng giá là 28%. Thứ hai là LCG của công ty cổ phần Lizen, cũng với khuyến nghị là mua và với mức giá kỳ vọng tăng á, là 47,3%. Và mà cuối cùng là DBG của công ty cổ phần Đạt Phương, cũng có mức sinh lời khoảng 33,3%. Bây giờ đi chi tiết từng cái khuyến nghị này. Đầu tiên là nói về cái cổ phiếu VCG của Vinaconex. Thì vừa rồi số liệu cũng cho thấy rằng VCG là mã đang ghi nhận lợi nhuận sau thuế cao nhất trên sàn của ngành xây dựng. Thì hiện tại cái vị thế của VCG đó là một doanh nghiệp đầu ngành xây dựng của cả nước luôn. Ngoài ra VCG còn sở hữu một cái quỹ đất cả bất động sản công nghiệp lẫn bất động sản thương mại, tổng cộng là lên đến 2.000 hectare. Với vị thế đầu ngành nên VCG hiện tại cũng có cái số backlog lên đến 20.000 tỷ đồng đối với lại cái hoạt động xây lắp đầu tư công. Và một trong những cái dự án lớn của cái xây lắp này đó là cụm cảng hàng không sân bay Long Thành. Đối với mảng bất động sản á, thì VCG hiện tại cũng là một công ty, một chủ đầu tư có tiếng trong cái mảng bất động sản dân cư, du lịch và nghỉ dưỡng. Hiện tại một trong những cái dự án quan trọng trọng điểm mà lớn nhất của VCG đó là Cát Bà Atima, có quy mô là 172 hectare. Và ban lãnh đạo cũng chia sẻ rằng công ty có thể đang xem xét một cái phương án là bán sỉ một phần dự án trong những năm tiếp theo, đó là năm 2024 hoặc là 2025. Đối với kế hoạch kinh doanh của năm 2024 á, thì VCG cũng dù đặt một cái kế hoạch thử thách nhưng công ty tự tin là sẽ hoàn thành được. Cái mốc lợi nhuận của công ty đặt ra đó là 950 tỷ đồng, tăng trưởng đến 240% so với lại mức thực hiện của năm 2023. Và với mức định giá trung bình của VCG là P/E khoảng 14,8 lần á, thì khối khách hàng cá nhân định giá có cái mức giá mục tiêu cho VCG là 23.300 đồng trong cổ phiếu. Thứ hai là mã LCG của công ty cổ phần Lizen. Lizen xét về quy mô là một công ty nhỏ hơn VCG rất nhiều. Tuy nhiên Lizen họ có cái chất lượng xây dựng cũng khá là tốt, và gần đây thì cũng có nhận được bằng khen của tỉnh về một cái đoạn cao tốc mà Lizen đang xây lắp. Về giá trị hợp đồng chưa thực hiện á, của Lizen thì hiện tại cũng khoảng 6.000 tỷ đồng, nằm ở các dự án như là Vũng Áng, Bùng, rồi Nha Trang, Vân Phong và cao tốc Biên Hòa, Vũng Tàu. Một điểm đáng chú ý nữa của Lizen á, là cái tỷ suất sinh lời trên doanh thu của Lizen hiện tại ở mức cao của ngành, và cái quản trị tài chính của công ty khá là tốt khi duy trì cái mức nợ trên vốn chủ sở hữu thấp. Công ty thứ ba đó là Đạt Phương.
Thì Đạt Phương là một công ty có cũng là một công ty cũng tương đối lớn trong cái lĩnh vực xây lắp, có tên tuổi trong lĩnh vực xây lắp với nhiều cái dự án trúng thầu, nhiều dự án cũng khá là trọng điểm trong cao tốc Bắc Nam. Ngoài ra cái mô hình hoạt động của Đạt Phương còn hướng đến 2 mảng nữa, đó là bất động sản và năng lượng. Thì con đường của cái định hướng của Đạt Phương này anh thấy cũng tương đối giống như một cái mảng cổ phiếu cũng khá là hot, khá là sinh lời tốt trên sàn, đó là Hà Đô. Thì nên hai cái mảng năng lượng và bất động sản có thể tạo ra những cái đột biến cho Đạt Phương nhiều hơn nhiều hơn trong tương lai. Thì về mảng năng lượng á, thì Đạt Phương hiện tại đang sở hữu một cái danh mục thủy điện, bao gồm có thủy điện Sông Bung 6 là 29 MW, rồi Sơn Trà là 30 MW và Sơn Trà B1 là 30 MW. Cùng với đó là một cái dự án nho nhỏ khác là Sơn Trà 1C chỉ có 9 MW. Khi mà giai đoạn hiện nay á, khi mà thời tiết đang có dấu hiệu chuyển dần từ El Nino sang La Nina, có lẽ thì hy vọng rằng cái mảng thủy điện này sẽ mang lại cho công ty một cái nguồn thu cũng như một cái nguồn lợi nhuận ấn tượng kể từ quý 4 năm 2024 và có thể là cả năm 2025. Song song với đó thì về mảng xây lắp của Đạt Phương cũng có nhiều yếu tố để chúng ta có thể kỳ vọng. Đó là mặc dù trong quý 3 vừa qua là khu phía Bắc bị ảnh hưởng bởi bão, do đó nên các cái việc hoạt động xây dựng có vẻ bị đình trệ lại. Tuy nhiên có thể kỳ vọng trong quý 4 này hoạt động xây dựng khi mà khôi phục trở lại cùng với cái khối backlog đến 6.000 tỷ của công ty thì mảng xây lắp này có thể gây nhận những mức doanh thu tăng trưởng rất là ấn tượng trong năm 2024 và có thể tiếp tục duy trì đến năm 2025 cùng với những dự án trọng điểm. Về mặt định giá thì kỳ vọng lợi nhuận của Đạt Phương sẽ hồi phục với cái mức giá mục tiêu là 58.800 đồng, thì công ty có thể hướng đến cái mức định giá P/E là 15,8 lần. Cảm ơn câu trả lời của anh Phương, và những chia sẻ của anh Phương có lẽ là rất bổ ích cho quý nhà đầu tư. Chúng ta đã đi qua rất kỹ về những phần rủi ro, triển vọng, cũng như chúng ta đã có những khuyến nghị cụ thể. Có 3 doanh nghiệp, đó là VCG, LCG và DPG. Và đến đây, thời lượng của bản tin Hot Sector đã hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm, theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký và nút chuông thông báo để không bỏ lỡ số phát sóng nào của chúng tôi. Và bây giờ, Diệu Ái và Bình Phương xin chào và hẹn gặp lại.